Chỉ vì bị tôm hùm kẹp một cái, cháu trai tôi nhiễm phải loại 6 khuẩn chí mạng. Lúc 3 giờ sáng, tôi lập tức kéo Đường Tuấn ra khỏi giường, đưa cậu ấy nhập viện. Nhưng sau này, khi cháu trai thi trượt đại học, nó lại trút giận lên đầu tôi. Bọn họ tấn công tôi rất nhiều, rồi đẩy tôi xuống sông. Tôi không biết bơi rồi mất. Thậm chí, để bảo vệ cả nhà cháu trai, bọn họ dựng chuyện tôi trượt chân ngã xuống nước, sau đó chiếm đoạt toàn bộ tài sản của tôi. Đến khi mở mắt ra lần nữa, tôi quay trở lại ngày cháu trai bị tôm hùm kẹp vào tay. Nó vừa ôm ngón tay bị thương vừa khóc. Cô ơi, tay cháu chảy máu rồi. Mình đi bệnh viện được không cô? Cô ơi, mình có nên đi bệnh viện băng bó không? Đi thì tất nhiên là đi được. Nhưng mà ngày mai cháu thi đại học rồi. Đến lúc đó mà băng bó, không biết có ảnh hưởng đến việc làm bài không nhỉ? Chẳng cần đến bệnh viện làm gì.